Rồi, soi rồi. Bây giờ sao ta? Hôm nay tôi hoang mang quá. Hôm nay tôi hoang mang quá. Bây giờ phải bỏ lẩu cá vô hết ha. Bỏ cá vô hết luôn đi ha. Ba lại cá vô đi. Chỉ cho phức tạp. Hai cả nhà nhìn cá thì cá tươi. Đó. Mình bỏ ít thôi. Bỏ một khứa. Có trời mây lôi chân vũ đã tới rồi. Thì cái trời này thì bắt đầu là bây giờ là cũng thích hợp ăn lẩu rồi đó cả nhà. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Pia Food Travel. Thì đó cả nhà cũng đang thấy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn lẩu cá với giá 69.000. Thì những cái món lẩu cá này Phú đã quay cũng khá là nhiều chỗ, nhưng mà ở là mỗi một quận. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ vòng lại quận Bình Thạnh. Ai ở khu vực quận Bình Thạnh Gò Vấp thì chúng ta có thể chạy qua đây ở địa chỉ là 201 Chu Văn An, phường 26, quận Bình Thạnh. Mình vừa qua cầu Chu Văn An luôn. Quán có tên là không phải chị em quán đâu nha, mất dấu nặng rồi. Quán là chị em quán. Ở đây thì cũng có bán những cái lẩu mà thảo viên topping nữa. Rồi bây giờ chắc là sẽ mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu và ăn nha. 3 giờ là bắt đầu bán, 3 giờ chiều. Đừng quên like, share cũng như ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Giới thiệu với cả nhà, đây là cô chủ quán. Chủ quán giới thiệu một tí xíu đi ha. Mình tên là Hạnh. Dạ. Mình mới mở quán này là được cỡ tháng thứ tư rồi. Đầu tháng 1 em khai trương. Dạ. Nhưng mà mình đi qua đường này hoài mà mình không để ý, bữa nay mới để ý tại vì đi kiếm sân đá banh. Rồi thì ở đây là mình chỉ có chuyên về lẩu cá và lẩu viên thôi đúng không Hạnh? Dạ đúng. Đó, cả nhà có thấy là lẩu cá hồi 69.000. Là một phần lẩu này là sẽ bao gồm rau, bún. Mình mang về thì cái giá nó có thay đổi gì không? Dạ không, mang về hoặc là ăn tại đây cũng 69.000 luôn. Lẩu thả viên thì là ý hình luôn đúng không? Ý hình luôn. Có kim chi, dạ. có nấm, có mì. Mang về cũng 89.000 luôn. 3 giờ mình bán đúng không Hạnh? Không, em hồi trước lúc đầu là 3 giờ nhưng mà bây giờ là em cho xuống 4 giờ tại vì cái hướng bên này nó hơi nắng nên em cho xuống 4 giờ cho nó dịu. Rồi xin lỗi cả nhà, mình thay đổi một xíu nha. 4 giờ bán nha cả nhà. Đây là có giá các loại viên hết. Mình coi mình nắm ha. 7.000 một viên cũng có nè, tteokbokki 15.000 nè, tteokbokki phô mai nha chứ không phải là tteokbokki bột không. 7.000 đó. Rồi, nhìn qua cái xe. Rồi cả nhà, đây là các loại topping là đầy đủ luôn rồi phải không Hạnh? Dạ đầy đủ hết anh. Bò viên, cá viên, BB, xanh, vàng, cam. Đó, tteokbokki, rồi cái gì? Chả cá Hàn Quốc. Chả cá Hàn Quốc. Ở dưới là thanh cua nè, bò nè. Đây là những viên thả lẩu. Dạ. Đó, thì cái này á là thú thật với cả nhà là bạn Hạnh đang cất ở trong. Bây giờ Hạnh cất vô đi ha. Mình sẽ coi mày. Bạn Hạnh không có chân ra tại vì Phú nhờ để lấy ra quay cho nó rõ cho mọi người á. Chứ nãy giờ là cất ở trong cái tủ như nè. Đây. Rồi. Đặc biệt Hạnh bảo quản ở trong này để cho cái này nó được tươi, lúc nào nó cũng phải tươi hết. Dạ. Mình sao anh thấy không, tại vì bình thường thấy có một số quán thì họ để ở ngoài luôn, họ để một ít để trưng cho nó đẹp. Mình coi như là mình bảo quản hết này trong đây luôn. Với
là đồ viên không à. Cá là bên thùng kia đúng không ạ? Rồi mình xem cá nè. Rồi đây cá được cắt sẵn hết luôn rồi. Đó là nhờ Hạnh mình cầm từng loại cá lên cho mọi người xem cái nha. Đây là cái miếng cam cam đẹp. cam này là đầu cá hồi nha. Đầu cá hồi này em sẽ cắt nhỏ ra. Bên đây là dạ. Lúc nào mình phải bảo quản trong đá để cho nó tươi. Kia là cá hú. Còn bên này là diêu hồng. Diêu hồng. Đó. Ai thích ăn dạng vừa thịt vừa mỡ thì ăn cá hú, thích nạc không thì mình ăn cá diêu hồng, còn béo hơn thì mình ăn cá hồi. Nhà ơi thì Phú đang thấy bạn nhân viên đang cuộn bò này đúng không Hạnh? Dạ đúng rồi. Cái này là ba rọi bò. Ba rọi bò cuộn nấm. Ba rọi bò cuộn nấm. Là mình cái này là mình cắt bao lâu mình cuộn? Bây giờ thấy cũng là như là cái giờ bán mình cũng còn ngồi cuộn liên tục vậy đó. Dạ. Mình không có cuộn sẵn hết một số Bình lượng. thường là em sẽ cuộn sẵn khoảng 3 khay như thế này, 3 cây bò, xong rồi cỡ tầm 7 giờ là khách người ta có nhu cầu ăn thêm á là em sẽ cuộn thêm chứ không có cuộn sẵn. Nhiều khi cuộn nhiều quá mình để ra ngoài bò, mình để ra ngoài nó không được tươi. Cái này nhìn cái miếng thịt bò này còn tươi. Ủa cái này bình thường anh không biết là ở ngoài người ta có bán cuộn sẵn nghe luôn không? Dạ không anh. Tại vì nấm khi mà anh để ra ngoài qua một ngày là nấm nó sẽ bị chảy nước. Nó có mùi cho nên người ta sẽ không cuộn sẵn. Trước giờ đi thì cứ nghĩ là sẽ có một số hình như là họ bán trong ngày, họ cuộn họ đóng mình bán. Nói chung là đa phần là các tiệm mà có bán cái này là đều tự cuộn hết. Dạ đúng rồi anh. Rồi, đây là nồi lẩu. Wow. Nồi lẩu này là mình có gì lá chanh riêng hay là gừng nữa? Gừng riêng luôn anh. Gừng riêng luôn. Ồ, cái nồi lẩu này Hạnh nấu là có xương không hay là mình chỉ là dùng các hương liệu trái cây thôi? Dạ sẽ có một chút xương để cho nó dịu đi những cái vị cái mình nếm vô trong đó hay đường ở trong đây còn xương không? Dạ, xương thì bình thường là cô làm bếp ở dưới cô sẽ múc hết ra luôn. Vớt hết ra luôn để cho cái nồi của mình nó không có bị cặn. Thơm lắm cả nhà, mùi là lá chanh, mùi riêng, mùi rừng. Đó, cái này quá chất lượng. Rồi, xem thì phải xem cho hết. Mình xem cái tủ rau này cả nhà được sắp xếp về hết luôn. Ủa mình coi như là mình chất lên đây hết luôn đúng không? Dạ, chất lên hết luôn anh. Ở giờ hai nồi lẩu là rau đâu có giống nhau đâu. Lẩu thảo viên là chỉ có nấm kim châm thôi chứ đâu. Với kim chi đi kèm. Còn lại là tất cả là để ăn cái lẩu ấy. Lẩu cá. Đó. Mình không có xếp sẵn dĩa hả? Thì lỡ đông. Đó anh, chứ tầm này là bây giờ là nhân viên của em sẽ vô xếp. Xếp hết lên trên này luôn, xếp dĩa lên trên này. Gì? Cái giữa là gì? Cái giữa là sa tế anh. Sa tế để chấm. Dạ, sa tế mình bỏ lẩu hoặc là pha với nước chấm luôn. Dạ. Rồi. Thì bây giờ là Phú đã gọi đồ ăn rồi, đợi cái lẩu sôi là chúng ta bỏ vào thôi. Thì đây, bên đây là lẩu cá 69.000 nha cả nhà. Nước sông công phẩm nước giếng nha, không có lấn át gì bên kia hết. Đó, chỉ nước mắm nữa. Bên đây là 69 nha. Còn bên đây là mua thêm. Thì mỗi một phần cá thêm gì là 50.000. Riêng cái phần topping này nó chỉ bị một cái là nó không có cái bò ở trong đây thôi. Phần này là 55.000. Còn cái bò này là 20.000 3 cái. Mình kêu 2 phần là 6 cái. Cái gì bình thường mình không có gì đâu bạn. Rau thêm thì là 10.000. Đó. Rồi tại vì bình thường thì Phú kêu ít thôi thì cũng có một số comment nói là đồ keo kiệt, đồ bủn xỉn, ăn mà không dám kêu, tiết kiệm. Rồi cũng có lâu lâu cũng có buồn, nhưng mà thực sự thì họ cũng có một cái lý của họ. Rồi thôi bây giờ tùy clip thì mình sẽ gọi cho nó nhiều hơn để cho nó mọi người xem nó hấp dẫn hơn. Rồi soi rồi. Bây giờ sao ta? Hôm nay tôi hoang mang quá. Bây giờ phải bỏ lẩu cá vô hết ha. Bỏ cá vô hết luôn đi ha. Ba lại cá vô đi.
chứ phức tạp. Này cả nhà nhìn cá thì cá tươi đó, mình bỏ ít thôi, bỏ một khứa trước thôi, nói vậy chứ bỏ ít thôi chứ bỏ nhiều quá nó tràn nồi. Này lấy mọi mình lấy cái khứa cho nó hay đấy, trứng lẩu cá. Rồi bây giờ bỏ đầu viên vô luôn. Một số loại đáng kể. Bò thì chắc là nhúng rồi. Thường bò nó có mình chắc phải nhúng, cũng để vô luôn. Canh rồi mình vớt ra riêng sao cho nó đẹp nồi. Đó, 2 bàn rớt cái ấy rồi. Xanh đỏ. Đủ đẹp chưa? Đủ đẹp chưa? Đủ hấp dẫn chưa? Rồi. Chưa hấp dẫn thì mình điều chỉnh cho nó hấp dẫn. Giờ G đã điểm. Rồi, sôi rồi. Uống nước lè trước nha. Đó. Lấy 3 cái bò lên. Rồi. Để cái đây. Cá nữa. Ồ, bể. Cá thì phải để vô thẳng luôn. Đó. Ồ, miếng ớt. Ghê vậy, chuẩn quá, rớt chuẩn quá rồi bạn. Cá hồi. Cá hồi để bên đây. Đó. Cái viên rau. Quán tên là Chị Em thì chắc Phú nghĩ là nhiều bạn nữ tới ăn lắm đó. Rồi cái thanh cua rồi. Viên. Quá trời. Đó. Đồ ăn là lấy ra hết rồi đó. Phú có xin thêm chén gọi là sắp tới tỏi bỏ ở đây cho nó hấp dẫn là nước thôi. Không thấy gì luôn. Rồi, Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà của chú anh chị cùng tất cả bạn chúng ta thưởng thức lẩu cá 69.000 cùng các loại topping khác. Ồ. Lẩu ở đây sẽ là chua chua, ngọt nó sẽ nằm ở cái hậu, như canh chua vậy nghe không? Nó vẫn có ngọt từ xương và cái vị này nó cũng nó sẽ ngọt hơn sau khi mà mình bỏ những cái gia vị vô đây. Thì lúc đầu mà Phú chưa có bỏ vô, Phú đã nếm thử rồi thì cái nước nó chua thanh, cái ngọt ít hơn. Mình bỏ những cái gia vị vô thì bắt đầu nó ngọt hơn nhiều rồi. Cái này viên này gọi là viên gì ta? Mình ngó chưa thấy. Tâm hồng đúng không? Cái gì? Tâm hồng ở đây. Không nhớ nữa. Cứ ăn đi. Nói chung là cái viên này nó giống như thanh cua rồi, hay nó nhiều hơn, chắc cua cuộn. Mình để ý mấy cái quán lẩu dạng này nè, nó hơi thiếu sót một tí xíu, mình thấy là nó hơi bị nhược. Đó là không có cái chấm ớt xanh, mà cái nhu cầu ngày nay chấm cái món đó rất là nhiều. Thì lát cái mình sẽ góp ý bạn Hạnh nên có thêm cái đó để mọi người chấm nó sẽ bắt vị hơn. Đây là cá hú.
Cá mà nó tắm mắm rồi ớt nọ là quá đã luôn đó nha. Chan nước mắm qua cái miếng cá hồi. Ở đây hiện tại là chỉ có mắm và cái tương ớt với lại dạng cái tương pha sa tế thôi. Đó, cho nên nếu mà mình giống như mình muốn ăn với cái bò này nè, không có cái ớt xanh để ăn. Bò ăn không công nhận nó ngọt, nó hoài với cái nấm kim chi. Đây là mình thử chấm mắm. Tại giờ á, tôi thấy á, ở những cái quán lớn á, thậm chí họ bán họ cũng là có những ớt xanh rồi, mà mấy quán nhỏ vậy mà cần có những cái đó thì nó sẽ thì cái sự lựa chọn của người đến ăn á, nó sẽ ưu tiên hơn. Không như khi mình phải vào quán lớn mình vẫn mình thưởng thức được. Ăn ok cái nha, chua chua. Cái thanh cua này không ngon lắm. Mình ăn cái thanh cua rồi. Ở trong đây chưa có cái cá hồng, cá điêu hồng đúng không? Đây, nó hơi nát một chút xíu rồi. Mấy cái viên mình ăn thấy ok, mà cái thanh cua thì cũng ngon, nhưng mà nó chưa đúng cái chuẩn cái loại mà ngon mà mình thường ăn. Cá nhân mình thôi nha. Trong kênh này không biết là mình để ý là cũng rất là nhiều bạn thích ăn lẩu. Buổi chiều tối có một nơi ăn lẩu. Nãy giờ quên mục đích bữa nay ăn lẩu cá hồi. Từ nãy giờ không ăn miếng cá hồi nữa. Đây nó thấm rồi nè. Đó, cả nhà thấy không? Trong ba loại cá này cả nhà thích ăn cá nào nhất? Mình thì cá nào ăn cũng được hết. Xương không? Cá phải có xương chứ. Nhỏ lớn nó hiện ở nhà là không ăn cá luôn. 20 mấy tuổi mình mới ăn cá. Mà ăn cá phải lấy xương mình mới ăn nha. Nhà mình kêu nhà mình lấy xương mình mới ăn. Rồi miếng nước mắm lên tiếp cá hồi. Ăn hai là cá cùng lúc luôn. Cả nhà đừng quên nha, cái dự án mình là tới 4 tập lận. Cả nhà cứ sẽ cách khoảng 2-3 ngày mình sẽ up một tập, nên là nhớ đón xem nha. Và đừng quên chia sẻ những cái clip mà mình up trên fanpage để cộng đồng của chúng ta lan tỏa rộng rộng hơn. Thử cái cục phô mai này coi. Rồi xong, như vậy là đã kết thúc clip ngày hôm nay ở đây. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Nãy giờ Vũ Quỳnh chia sẻ thì là nói chung là không gian ở đây sẽ có ngoài vỉa hè và ở trong nhà cũng rất là thoáng mát, xài bàn màu vàng tạo cảm giác là tươi trẻ năng động. Gửi xe thì chúng ta tại đây chúng ta sẽ gửi xe cách đây khoảng 4 căn miễn phí, không có tính tiền. Rồi với giá lẩu cá 69.000. Ai thích bổ sung vitamin cá ở quận Bình Thạnh thì đã có một địa điểm mới rồi nha. Bạn nào đã từng ăn ở đây thì chia sẻ cảm nhận ở dưới cho mình nha. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian nãy giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những video hấp dẫn kế tiếp.